Chào đón các bạn quay trở lại với The Thao Vision Channel. Hôm nay tôi rất vui được quay lại với một chủ đề mới: cân bằng trong công việc và cuộc sống cá nhân. Làm sao để có được sự cân bằng này trong cuộc sống? Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu khái niệm thế nào là cân bằng giữa công việc và cuộc sống. Tiếng Anh gọi là Work-Life Balance. Nếu bạn để ý, bạn có thể thấy có khá nhiều các khái niệm thế nào là cân bằng giữa cuộc sống và công việc. Đối với bạn, như thế nào là cân bằng trong cuộc sống? Đối với tôi, cân bằng trong cuộc sống là có thể làm công việc mình yêu thích. Từ công việc đó có thể ổn định về kinh tế mà vẫn có thời gian chăm sóc cho gia đình bé nhỏ của tôi, có thời gian cho sở thích, sức khỏe thể chất và tinh thần, hay đầu tư phát triển bản thân. Tôi nghĩ rằng trước khi chúng ta đi tìm cách để có thể có được cân bằng trong cuộc sống, chúng ta cần đặt ra cho mình câu hỏi: tại sao chúng ta cần sự cân bằng này trong cuộc sống và công việc? Một hình ảnh khiến bạn dễ hình dung về tình trạng mất cân bằng, quá tải, hay tiếng Anh gọi là burnout, là hình ảnh của một ngọn nến cháy rụi chỉ còn tàn tro đen ngòm, hay hình ảnh của một trái cam ta vắt lấy nước đã cạn khô nhưng ta vẫn tiếp tục vắt đến khi không còn một giọt nước ép nào nữa. Mất cân bằng thường thể hiện ở những người bị stress hay cáu bẳn, mệt mỏi, kiệt sức, không còn thiết tha gì ngoài việc lăn ra ngủ sau khi hoàn thành công việc. Nhưng cả khi ngủ, họ cũng khó có thể thư giãn sâu, mà giấc ngủ hay chập chờn, khi thức dậy vẫn không thấy khỏe hơn. Nhẹ hơn của tình trạng thiếu cân bằng đó là chúng ta dần mất đi sự hài lòng trong cuộc sống, không tìm được niềm vui ngay cả trong công việc và cuộc sống thường nhật bên gia đình. Từ đó chất lượng cuộc sống cũng đi xuống theo. Trong công việc thì không còn năng suất nữa, còn trong cuộc sống cá nhân thì đôi khi chúng ta khiến cho người thương của mình cảm thấy họ là một thùng rác để bạn đổ hết những tiêu cực, bất hài lòng hay than phiền vào đó. Dần dần bạn cũng có sự mất kiên nhẫn hay cáu gắt đối với con cái. Ngược lại, nếu bạn có sự cân bằng trong cuộc sống và công việc, bạn có thể làm việc hiệu quả hơn, cũng như có thời gian cho bản thân, làm điều bạn thích. Từ đó bạn có một nguồn năng lượng tích cực, có thể đem đến những hoa trái ngọt lành cho những người thân thương của bạn, và thời gian bạn dành cho họ cũng có chất lượng tốt hơn. Vậy làm sao để có được sự cân bằng giữa công việc và cuộc sống cá nhân? Đối với tôi, phải đến lúc lập gia đình, qua đất định cư, bắt đầu công việc đầu tiên ở đây. Từ từ ổn định và làm quen với cuộc sống, tôi mới bắt đầu có ý thức hơn về tầm quan trọng của việc cân bằng giữa công việc, gia đình và bản thân. Con người chúng ta có khả năng cũng như nhu cầu nâng cao chất lượng cuộc sống tùy vào khả năng tài chính của bản thân. Khi mới ra trường, chúng ta cũng có thể xoay sở sống với đồng lương ít ỏi của mình. Sau khi chúng ta tích lũy được những kinh nghiệm công việc cũng như những bằng cấp cần thiết, chúng ta có được một mức lương cao hơn, thì lẽ tất nhiên chúng ta thường có nhu cầu nhiều hơn, nhu cầu về nhà ở, xe cộ, mua sắm, quần áo, cách ăn mặc của chúng ta cũng muốn thay đổi theo môi trường sống và làm việc mới. Đó cũng là một điều rất bình thường ở mỗi con người. Tuy nhiên, nếu chúng ta không ý thức được điều này, chúng ta sẽ dần mất đi kiểm soát đâu là một mức đủ của mình. Dần dần chúng ta không biết đâu là đủ. Khái niệm đủ của mỗi người hoàn toàn khác nhau. Có người đủ ăn đủ mặc là đủ rồi, có người thì phải thật dư dả, của nã đầy kho vẫn cảm thấy chưa đủ và muốn gom góp thêm. Vì vậy theo tôi, để có được sự cân bằng trong cuộc sống
Chúng ta cần có một khái niệm đâu là đủ, hay đặt ra cho mình một mốc đâu là đủ để có thể có được một sự tự do về thời gian. Từ đó bạn cho phép mình nhận một lượng công việc phù hợp với mốc mình đã đặt ra. Khi có được sự rõ ràng này, chúng ta cũng sẽ có định hướng trong cuộc sống và công việc tốt hơn. Chúng ta sẽ làm những công việc mình yêu thích mà không ảnh hưởng đến những thời gian dành cho những điều khác mà bạn cho là quan trọng trong cuộc sống. Điều thứ hai mà tôi cũng thấy không kém phần quan trọng, đó là việc trang bị kiến thức về quản lý tài chính cá nhân, chi tiêu sao cho hợp lý. Tôi khi còn ở Sài Gòn đi dạy tiếng Anh cho một trường quốc tế, cũng có lúc dạy thêm bên ngoài, nhưng chưa bao giờ cảm thấy mình tiết kiệm được nhiều như mình mong muốn. Đến mãi sau này tôi mới nhận ra vấn đề không nằm hoàn toàn ở việc bạn kiếm được bao nhiêu tiền, mà là ở cách bạn quản lý tài chính cá nhân, cân đối thu chi có hợp lý hay không. Điều này tôi học được ở chồng tôi. Anh là người đã cho tôi thấy sức mạnh của việc lên kế hoạch chi tiêu hợp lý, đã giúp chúng tôi dù chỉ là nhân viên văn phòng vẫn có được một cuộc sống ổn định, có thể tiết kiệm, đầu tư và vẫn có thể đi du lịch vài chuyến hàng năm. Điều tiếp theo, chúng ta cần xác định được đâu là điều quan trọng ưu tiên trong cuộc sống. Từ đó, phân chiếc bánh thời gian của mình ra làm nhiều phần. Bao nhiêu phần sẽ là thời gian dành cho công việc, người yêu hay bạn đời, con cái, bạn bè và cho bản thân. Ví dụ, đối với tôi, gia đình là điều quan trọng nhất. Vì vậy, vào cuối tuần, tôi luôn cho đó là thời gian dành cho gia đình bất khả xâm phạm. Dù gặp gỡ bạn bè thì chúng tôi cũng gặp gỡ những ai mà cả nhà có thể cùng tham gia các hoạt động với nhau. Điều tiếp theo đó là phải xác định được đâu là giới hạn. Set boundaries. Giới hạn ở đây đó là bạn có thể học cách say no, nói không với những điều bạn không cho là phù hợp với cuộc sống của bạn. Việc lập ra các giới hạn trong cuộc sống là điều rất quan trọng. Hay một cách nói khác đó là bạn học cách say no, nói không với những điều bạn không muốn. Đây là một điều rất quan trọng trong việc thiết lập sự cân bằng trong cuộc sống. Nhưng đây cũng không phải là một điều đơn giản trong văn hóa Á Đông, khi mà chúng ta sống trong cộng đồng và đã được dạy dỗ từ nhỏ, đó là chúng ta luôn làm hài lòng người khác, đặt cái tôi và quyền lợi của mình thấp hơn so với quyền lợi của đám đông hay cộng đồng. Một điều mà tôi học được khi sống ở Đức đó là đặt hẹn, báo hủy hẹn rõ ràng trong tất cả các cuộc hẹn với bác sĩ hay hẹn công việc. Mỗi lần tôi có coaching, định hướng nghề nghiệp và cuộc sống cho khách hàng, chúng tôi thường đặt ra các cuộc hẹn và luôn tôn trọng những cuộc hẹn này. Nếu có vấn đề gì, chúng tôi phải báo hủy hẹn hay dời hẹn một cách rõ ràng để thể hiện sự tôn trọng bản thân và người khác. Đặt ra giới hạn không chỉ về thời gian mà còn về những điều bạn thích và không thích, những điều bạn có thể làm và những điều bạn không thể làm. Và từ đó bạn có thể cho phép mình sống thật với bản thân hơn, có thể nói rõ bạn không thích điều đó, bạn không thể làm được điều đó. Hãy tìm người khác làm việc đó tốt hơn tôi. Khi bạn có thể trung thực với bản thân và người khác về giới hạn của mình, bạn cũng có thể làm công việc của mình tốt hơn và giúp tiết kiệm được thời gian của người khác. Trong cuộc sống cá nhân cũng vậy, khi bạn đặt rõ giới hạn đâu là những công việc bạn sẽ làm và những công việc nào bạn cần sự giúp đỡ ở người thân hay chồng hay vợ của mình, thì bạn cũng làm việc đó tốt hơn và phân chia công việc phù hợp.
để không bị rơi vào tình trạng quá tải. Điều cuối cùng mà tôi muốn nói đến ở đây đó là thời gian cho bản thân. Thời gian bạn dành cho bản thân mình là một điều rất quan trọng để có được sự cân bằng trong cuộc sống. Khi bạn cảm thấy quá tải và ngọn nến của bạn đang cạn kiệt, đó cũng là lúc bạn cần quay trở về chăm sóc bản thân về sức khỏe tâm lý cũng như thể chất. Bạn có thể dành thời gian cho những sở thích của mình, xem lại sức khỏe của mình ra sao. Bạn có thể tập những môn thể dục thể thao nào phù hợp với sở thích của mình, và từ đó bạn có thể có được một nguồn năng lượng tốt hơn, có thể yêu thương được chính mình và từ đó chăm sóc người thân, gia đình tốt hơn. Một cách mà tôi lấy lại sự cân bằng đó là thiền. Khi tôi cảm thấy nặng nề, áp lực, không hài lòng với một vấn đề nào đó trong cuộc sống, tôi thường dùng đến cách ngồi thiền. Đơn giản bạn ngồi xuống vững chãi, giữ lưng đầu cổ thẳng, quan sát hơi thở của mình một cách nhẹ nhàng. Dần dần bạn sẽ thấy được cơ thể mình nhẹ nhàng hơn và có thể nạp lại nguồn năng lượng. Một điều mà tôi cảm thấy biết ơn khi chuyển sang sống ở Berlin, Đức, đó là ở đây tôi được có cảm giác như sống giữa thiên nhiên, sống giữa một khu rừng rộng lớn. Ngay tại một thành phố ồn ào, bận rộn, tôi dễ dàng tìm được những mảng xanh mà tôi có thể ngồi xuống, hít thở, nạp lại năng lượng. Điều gần gũi với thiên nhiên, tôi cảm thấy mình được sống với tràn đầy năng lượng và cảm thấy yêu đời hơn. Ngoài những thời gian dành cho sở thích của bản thân, tôi cũng dành những thời gian mình có cho bản thân để có thể học thêm những điều mới, đầu tư cho bản thân để có thể phát triển hơn về nghề nghiệp cũng như về cách quản lý cuộc sống và có thể có được một cuộc sống hài hòa với những người thân trong gia đình. Khi chúng ta có được một thể chất và tâm lý khỏe mạnh, chúng ta yêu thương bản thân một cách đúng cách và từ đó có thể yêu thương những người xung quanh được tốt hơn. Chúng ta có một năng lượng tích cực, có thể lan tỏa đến những người khác, và trong công việc chúng ta cũng có sự hài lòng hơn. Tôi hy vọng đến đây bạn đã có cho mình phần nào câu trả lời làm sao để có được sự cân bằng trong cuộc sống cá nhân và công việc, làm sao để vẫn có thể theo đuổi mục tiêu ước mơ của bạn trong công việc và vẫn có thể có mặt cho gia đình và có thời gian cho bản thân. Xin cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những chủ đề sắp tới.